Chào các bạn, là Thúy đây. Video hôm nay mình sẽ nói một chút về văn hóa Việt Nam nhé. Có lẽ là về cách người Việt Nam, vì sao người Việt Nam họ không thể hiện tình cảm trước mặt người khác hay là ở nơi công cộng. Một số người quen của mình họ nghĩ rằng mình không yêu chồng mình bởi vì họ không bao giờ thấy mình ôm hay là hôn chồng mình hoặc là nói lời ngọt ngào với chồng mình ở trước mặt họ. Hôm nay mình sẽ làm cái video này để giải thích về lý do đó nhé. Mình và rất nhiều người Việt khác, đặc biệt là thế hệ như mình hoặc là già hơn thì chúng mình không có thói quen thể hiện tình cảm ở nơi đông người hay là nơi công cộng. Kể cả như thể hiện tình cảm trước mặt bố mẹ thì ví dụ như là hôn vợ chồng hay người yêu trước mặt bố mẹ thì bọn mình cũng cảm thấy ngại lắm. Vì văn hóa Việt là vậy đó. Từ thời phong kiến thì văn hóa Việt đã chịu ảnh hưởng khá mạnh từ Nho giáo. Theo Nho giáo, ngày xưa ấy thì đàn ông nên giữ khoảng cách với phụ nữ. Nếu đàn ông mà đứng gần hoặc là ngồi gần phụ nữ thì sẽ bị coi là bất lịch sự. Hoặc là ví dụ như vô tình chạm vào phụ nữ thì cũng phải xin lỗi. Còn phụ nữ, nếu mà người ta nhìn thấy một người phụ nữ đi chơi cùng một người đàn ông mà không phải chồng mình thì chị ấy sẽ bị coi là lẳng lơ. Đó. Vậy đó. Và ví dụ nếu hai bạn đi chơi cùng nhau, một bạn nam, một bạn nữ đi chơi cùng nhau thì cũng có thể bị bạn bè cười nhạo. Và kể cả là vợ chồng thì họ cũng không bao giờ thể hiện tình cảm trước mặt người khác như là ôm hay là hôn. Đó. Và thậm chí thì đàn ông họ thường ngủ ở phòng ngoài và phụ nữ họ ngủ ở phòng trong. Hai vợ chồng ngủ riêng như vậy đó. Nếu mà bây giờ bạn đến một số vùng quê ở Việt Nam ấy thì vẫn còn một số gia đình như vậy đó. Nhưng mà tất nhiên đó là ngày xưa rồi. Bây giờ thì xã hội phát triển rồi, vợ chồng không còn ngủ riêng nữa. Nhưng mà cái chuyện thể hiện tình cảm ôm hôn hay là nói những lời ngọt ngào trước mặt người khác ấy thì mọi người cũng vẫn không làm đâu. Mèo. Vậy nên nếu mà bạn đi về vùng quê ở Việt Nam mà đi cùng người yêu hay là vợ chồng mình thì cũng nên hạn chế ôm hôn trước mặt ông bà nhé. Vì có thể sẽ làm ông bà cảm thấy hơi không thoải mái một chút đó. Ngoài ra, nếu bạn và người yêu đi chơi cùng một nhóm bạn mà bạn với người yêu bám chặt nhau, ôm hôn các kiểu mà không để ý đến bạn bè xung quanh, không quan tâm đến bạn bè xung quanh thì cũng có thể làm mọi người hơi khó chịu một chút. Và có lẽ là lần sau họ sẽ không rủ hai bạn đi chơi đâu. Tất nhiên đây là kinh nghiệm của mình nhé. Còn thế hệ trẻ ví dụ như là tuổi teen hay là 20, 21 tuổi bây giờ như thế nào thì mình không rõ vì mình không có bạn bè trẻ như vậy đâu. Tóm lại là dù xã hội đang phát triển hơn và hiện đại hơn thì đối với những người già và cổ hủ như mình hoặc là già hơn thì các bạn cũng nên hạn chế chuyện hôn hít trước mặt họ. Chưa kể là ví dụ như có thể những người xung quanh bạn khi đó có thể có một số người họ không may mắn để có được bạn đời tốt, hay là có một số người họ không may mắn mà họ vẫn chưa có người yêu
thì khi mà họ thấy mình ôm hôn tình cảm như vậy thì có lẽ có thể một chút trong họ sẽ cảm thấy hơi tủi thân một chút. Thì đó, cái này mình cũng nghĩ cho người khác một chút nhé. Cuối cùng thì bạn đừng nghĩ rằng người Việt họ không thể hiện tình cảm, không ôm hôn bạn trước mặt người khác có nghĩa là không tốt nhé. Không phải đâu. Mình nghĩ rằng rất nhiều người Việt họ thường thể hiện tình cảm qua hành động. Đơn giản nhất như là nấu món ăn bạn thích, mua những thứ bạn cần. Đôi khi bạn chỉ nói chơi thôi là giá như mình có cái món này thì sẽ vui lắm. Thì có lẽ bạn đời hoặc là người yêu của bạn sẽ mua cho bạn món đó vào một dịp nào đó. Hoặc là khi bạn mệt mỏi thì người yêu hay là vợ chồng của bạn cũng sẽ tìm mọi cách để giúp bạn cảm thấy hết mệt. Nói chung là nếu bạn chơi với người Việt thì bạn sẽ cảm thấy là họ rất quan tâm tới bạn. Đặc biệt là phụ nữ. Đôi khi họ quan tâm tới bạn còn hơn là quan tâm bản thân họ nữa. Vậy nên mình nghĩ tình cảm nên được thể hiện qua hành động, không phải là qua những lời nói ngọt ngào hay là cử chỉ ôm ấp, hôn hít. Bạn có đồng ý với mình không? Cảm ơn mọi người đã xem video này và tạm biệt.